Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu tập 19 là hình ảnh 5 người do Trần Bình An dẫn đường tiến vào trong núi sâu để tìm mộ tổ nhà họ Trần. Có thể nói, chỉ cần chuyến đi này thuận lợi đến mục tiêu thì thanh niên Bình An nhà ta sẽ nhận được 2 túi kim tinh tiền đồng. Thế là hắn sẽ trở thành người giàu nhất cái Ly Châu Động Thiên này luôn. Nhìn đội hình hiện tại thì trong 5 người này, lợi hại nhất chắc hẳn là Lưu Bá Kiều. Đấy là chỉ tính đến kỹ năng giao tiếp mà thôi, bởi vì vị kiếm tu của Phong Lôi Viên này đã nói liên tục từ khi bắt đầu cho đến khi đã đi được một nửa chặng đường. Hắn khen bản lãnh của Trần Bình An khi có thể chơi đuổi bắt với Viên Chân Hiệt từ đêm đến sáng, khen dung mạo của Ninh Diêu xinh đẹp gần sánh ngang với Tô Giá trong lòng hắn. Mà nói đến Tô Giá ở trong miệng của Lưu Bá Kiều thì lại thấy thanh niên này thật là đáng thương. Hắn cũng giống như Lưu Tiện Dương, đều là thiên tài kiếm tu trăm năm có một, cũng bị người khác dắt dây đỏ đến những mối nghiệt duyên. Mục đích là dùng tình cảm nam nữ để phá hủy kiếm tâm của những thiên tài này. Ví dụ như Lưu Tiện Dương bị dắt dây đỏ với chị Khuê, mà chị Khuê lại có khế ước với Trần Bình An, kẻ đứng sau muốn ba người này sẽ bị chuyện tình cảm ảnh hưởng mà cản trở việc tu hành. Về phía Lưu Bá Kiều cũng vậy, hắn bị người khác dắt dây đỏ với nữ kiếm tiên Tô Giá của chính Dương Sơn, là thế lực đối địch suốt mấy ngàn năm nay với Phong Lôi Viên, mà Tô Giá lại bị nối dây đỏ với sư huynh của Lưu Bá Kiều. Nghe xong mà cảm thấy rất là nhức đầu, khó hiểu đúng không các bạn? Tuy nhiên, đây vốn là mục đích của kẻ đứng sau làm những chuyện nhảm nhí này mà. Nhiều lúc mình cũng không hiểu tác dụng của thanh niên Lưu Bá Kiều này cùng với các nhân vật liên quan đến hắn xuất hiện trong Kiếm Lai với mục đích gì. Có vị đạo hữu nào nắm được nhiều thông tin hơn thì chia sẻ cho mọi người dưới phần bình luận giúp mình nhé. Không lâu sau, cũng may là ngay sau đó thì Trần Đối chê Trần Tùng Phong đi chậm, yêu cầu vị thư sinh này quay lại tiểu trấn. Thế là giải thoát lỗ tai của mọi người khỏi cái miệng của Lưu Bá Kiều, vì hắn cũng đi theo để bảo vệ Trần Tùng Phong trên đường quay về tiểu trấn. Còn về phía ba người của Trần Bình An tiếp tục lên đường thì khi sắp đến mục tiêu của lần đi vào núi sâu này, Trần Đối đã thông qua thuật pháp gia truyền để biết chính xác hướng đi, rồi cho nên muốn hai người Ninh Diêu tránh đi nơi khác. Sau khi đã đến nơi cách xa nữ tử lạnh lùng kia thì Ninh Diêu mới hỏi Trần Bình An là tại sao lại đi đường vòng, thì Trần Bình An mới trả lời rằng nếu đi theo đường ngắn nhất sẽ gặp một vách núi toàn là trảm long thạch, đó là thứ rất đáng giá đối với kiếm tu giống Ninh cô nương. Hắn không muốn gặp rắc rối không đáng có. Sau đó lại lấy trong giỏ trúc ra mấy trái cây với màu sắc bắt mắt. Hắn khoe rằng đã ăn khắp núi rừng rồi mà chưa từng gặp loại trái cây nào ngon như mấy trái này. Còn Ninh Diêu thì một miệng vừa chê Trần Bình An là heo rừng sao, đi gặm khắp núi rừng, một miệng thì ăn thử trái cây mà hắn đưa nàng. Không ngờ là loại quả Trần Bình An đưa cho nàng ăn đúng là ngon thật, nhưng nó lại còn có tác dụng kéo dài tuổi thọ đối với phàm nhân nữa. Đây đúng là thứ thích hợp với kẻ chỉ còn sống được một tuần như Trần Bình An. Nghĩ đến đây khiến Ninh Diêu không còn tâm trạng nào mà ăn nữa. Nàng lại quay ra hỏi Trần Bình An rằng nếu có Nguyễn Tú ở đây thì hắn sẽ đưa quả này cho ai. Trần Bình An trả lời là sẽ đưa cho cả hai, còn hắn thì không ăn. Ninh Diêu lại hỏi tiếp nếu như chỉ có duy nhất một quả thì sao. Trần Bình An khẳng định chắc chắn là cho nàng, miệng lại còn nói thêm một câu là tại vì dù sao thực tế là bây giờ ở đây cũng chỉ có mỗi Ninh Diêu. Thế là Trần Bình An đáng thương lại bị Ninh Diêu đánh yêu cho một cái. Nói đến chuyện này thì mình lại phải tiết lộ một chút về thanh niên lươn lẹo Trần Bình An. Hắn vốn là một người thuận tay phải nhưng luôn giả vờ là mình thuận tay phải, thế là khiến cho kẻ địch của hắn khi đánh nhau sẽ nghĩ là Trần Bình An thuận tay trái. Trong trường hợp ở trên kia cũng vậy, Trần Bình An tất nhiên là đoán trước được phản ứng của Ninh Diêu theo câu trả lời của hắn, cho nên mới nói thêm một câu đằng sau, sao vẻ là mình nhanh trí vừa mới nghĩ ra. Thế là mới khiến Ninh Diêu nghĩ Trần Bình An là kẻ ngốc, không hiểu biết gì về tâm tư nữ nhân, từ đấy càng thêm không đề phòng tên gian xảo này. Đến nỗi mà rất nhiều năm về sau, Ninh Diêu vẫn một mực khẳng định là nàng thích Trần Bình An trước, bởi vì khi đó Trần Bình An còn chưa biết tình cảm nam nữ là gì. Còn về phần Lưu Tiện Dương thì sau khi được dùng thuốc trị thương bí truyền của gia tộc Trần Đối đưa cho thì đã không còn lo ngại về tính mạng. Giờ đây, thanh niên với tư chất thuộc top đầu của Ly Châu Động Thiên này đã đáp ứng đủ hai điều kiện, đó là tư chất và cơ duyên để có thể lĩnh hội được bộ tổ truyền kiếm kinh rồi. Tư chất của thiếu niên này thì khỏi phải bàn, còn cơ duyên chính là khiếu huyệt trong cơ thể vỡ vụn, cả ý thức lẫn thân thể đều rơi vào trạng thái hỗn độn giống như trong mộng. Mà lúc này, Nguyễn Cung đang theo dõi thương thế của Lưu Tiện Dương cũng cảm thấy có chút hối tiếc vì đã đồng ý cho Trần Đối đưa tên đệ tử vừa ý nhất này của mình đi đến Nam Bà Sa Châu. Chỉ lo lắng lúc đưa đi là một thiên tài kiếm tu, khi nhận về lại là một tên thối thư sinh suốt ngày lải nhải chuyện sách vở. Cuối cùng đã đến lúc chúng ta tiếp tục với trận chiến giữa hai võ phu mạnh nhất Đông Bảo Bình Châu thời điểm hiện tại. Chính cảnh mạnh nhất Lý Nhị đánh với hai cảnh đỉnh phong Tống Trường Kính là trận chiến giữa hai thuần túy võ phu. Nếu như tu sĩ đánh nhau bằng các loại thần thông, thuật pháp, trận pháp, bùa chú hay pháp bảo, kiếm tu đa số đều muốn theo đuổi cảnh giới nhất kiếm phá vạn pháp. Những người này mà ra tay, người nhìn sẽ hoa hết cả mắt, có xem ngay từ đầu cũng không biết là họ đang dùng chiêu gì để mà đánh nhau. Thì trận chiến giữa hai võ phu lại dễ nắm bắt hơn. Về cơ bản mà nói thì ai đấm trúng nhiều hơn, ăn đòn ít hơn thì người đó có vẻ mạnh hơn. Điều này dựa vào sức mạnh và tốc độ là chủ yếu, còn về phần chiêu thức hay tuyệt chiêu gì đó thì lại ít được dùng trong trận chiến giữa hai võ phu với nhau. Vậy thì để mà so sánh với kiếm tu có bản mệnh phi kiếm, tu sĩ có pháp bảo, thuật pháp thì võ phu có gì? Gắn liền với võ phu là những thứ như chân khí, thể phách, quyền ý, quyền cương và cuối cùng là chiêu thức.
Điểm chung của tất cả những thứ này là đều có nguồn gốc từ chính võ phu mà không dựa vào ngoại vật chút nào. Ví dụ như là chân khí, đây coi như là nguồn gốc của sức mạnh võ phu, công kích hoặc phòng ngự đều dựa vào nó. Giữa hai võ phu để mà phân ra cao thấp thì chỉ cần so sánh một ngụm chân khí giữa hai người. Trong lúc đánh nhau, kẻ nào phải đổi khí trước thì coi như kẻ đó đã ở kèo dưới rồi. Mà ta thấy cảnh Lý Nhị giã cho Tống Trường Kính hộc máu ra, đó là biểu hiện của việc một ngụm chân khí trong người Tống Trường Kính đã bị Lý Nhị đánh tan. Tiếp đến là quyền ý, chính là hào quang bao quanh Tống Trường Kính với màu trắng và Lý Nhị với màu xanh. Thứ này giống như là bản mệnh phi kiếm của kiếm tu vậy. Quyền ý của mỗi người đều có nguồn gốc khác nhau, nhưng tác dụng thì lại không có gì nhiều. Ví dụ như là trong giai đoạn võ phu còn ở cảnh giới thấp, như là 3 cảnh hoặc 4 cảnh chẳng hạn, nếu kẻ địch là dạng quỷ mị hay âm ma hoặc tà vật gì đó, thì quyền ý chính là thứ vừa bảo vệ thân thể mà cũng vừa dùng để sát thương những kẻ địch này. Việc nhận định một võ phu có thể đi đến cảnh giới cao hay không cũng có thể nhận biết thông qua quyền ý, bởi vì những người luyện võ mà trên thân không có quyền ý thì muốn đạt đến 6 cảnh cũng là điều quá khó khăn. Các bạn có muốn biết quyền ý của Tống Trường Kính và Lý Nhị là gì không? Của Trần Bình An thì có màu gì và nguồn gốc là gì không? Vậy thì hãy bấm like và theo dõi kênh YouTube Review 5 phút, bởi vì những thông tin chuyên sâu như thế này chỉ có thể được tìm thấy ở đây mà thôi. Tiếp theo là quyền cương, thứ này giống như là thủ đoạn công kích từ xa của võ phu vậy. Các bạn thấy tu sĩ khác lấy kiếm chém một phát mà có một vệt sáng cắt núi xẻ biển rất hoành tráng đúng không? Quyền cương của võ phu cũng làm được việc đó. Có thể tạm thời coi như đây là cách võ phu đối phó lại kẻ địch chơi công kích từ xa. Còn trên thực tế thì món quyền cương này cũng được dùng để khống chế lại kẻ địch, kiểu như là phong ấn tu vi đối phương chẳng hạn. Cuối cùng là quyền chiêu, hay còn gọi là chiêu thức của võ phu. Không phải người tập võ cứ múa may, quay cuồng gì đó mà thành được chiêu thức đâu nhá. Cũng không phải võ phu nào cũng có chiêu thức để dùng khi đối địch. Quyền chiêu này có thể nói là tương đương với bản mệnh thần thông trong những thanh bản mệnh phi kiếm của kiếm tu ấy, nó cực kỳ đặc biệt. Lý Nhị và Tống Trường Kính đánh nhau đến một mất một còn như thế mà không có ai dùng ra bất kỳ chiêu thức nào, hoàn toàn là dựa vào sự bền bỉ của thể phách và sự sắc bén của quyền ý mà thôi. Lý Nhị thì chắc chắn có quyền chiêu rất lợi hại, nhưng bản thân đang ở kéo trên, không việc gì phải dùng đến. Còn Tống Trường Kính thì tuổi còn trẻ mà phá cảnh trên chiến trường quá nhanh, lại thêm Đông Bảo Bình Châu ngoài Thôi Thành ra thì còn chưa có võ phu nào là 10 cảnh cả. Thành ra là Tống Trường Kính chưa kịp sáng tạo mà cũng không học ở đâu được chiêu thức tương xứng với thực lực. Cho nên ở giữa hai võ phu có cảnh giới 19-1-10 với nhau mà một người có tuyệt chiêu trên thân thì đúng là tâm lý đã phải tự tin hơn đối phương rồi. Trừ khi là Lý Nhị muốn tự sát thì mới có thể bại dưới tay Tống Trường Kính mà thôi. Lần này Lý Nhị chịu nghe lời sư phụ để đến đây đánh nhau với Tống Trường Kính một phần cũng là do muốn phá cảnh trong thời điểm nguy cơ sinh tử, nhưng không thành công bởi vì quyền ý của Lý Nhị có nguồn gốc từ việc bảo vệ gia đình. Cho nên khi mà mục đích xuất thủ không phải là bảo vệ gia đình thì Lý Nhị sẽ không thể đạt đến trạng thái đỉnh phong để mà phá cảnh được. Còn quyền ý của Tống Trường Kính hình thành trên con đường chinh chiến, từ một nước nhỏ mà đánh khắp nơi, cuối cùng trở thành một đế quốc. Tống Trường Kính đã từng đưa thân vào giữa vòng vây thiên quân vạn mã, cũng từng một mình trảm tướng trước hai quân, cũng đã đối đầu với những kẻ địch là thần tiên, là thiên tài, và những lần đánh đó chỉ cần bản thân còn sống sót sau trận chiến thì ngay sau đó Tống Trường Kính sẽ phá cảnh. Như vậy có thể kết luận lại là quyền ý của người này chính là đưa thân vào hoàn cảnh cửu tử nhất sinh thì mới có thể đột phá cảnh giới. Vậy là mình đã trả nợ xong hứa hẹn trong tập trước, không biết là Tống Trường Kính sẽ vượt qua kiếp nạn này như thế nào thì mới có thể viên mãn võ đạo của mình để mà bước lên 10 cảnh võ phu. Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.